đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới em đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Yêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lén chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Tình mặn nồng yêu đậm sâu có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo anh cắm câu tính toán trong đầu, nhật nguyệt đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bới bênh. Nhậu sáng đêm, rượu năm lít bia năm chục lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu, anh em chỉ cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu lại đâu, yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh, thề một câu luôn khi yêu. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, má em khoái anh rồi em có. Kính thưa họ gia tái đại diện họ gia gái thương mến, họ gia tái đến đây để trình cái tuần rượu đầu tiên là lễ nhập gia. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đêm thương anh lắm lo mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu. Kính thưa họ nhà gái thân mến, đại diện tổng nhà gái, tuần rượu kế tiếp tôi kinh trình lễ phẩm lễ dân cử quyền, kính nhân bậc tiền bối đã qua, cũng xin báo với họ nhà gái và ông tân tộc. Hôm nay một cái cục lễ có đem qua cái phần phẩm lễ đối với gia đình họ nhà gái, gồm là trà, rượu, bánh để kính dân cử quyền.
Dạ. Mâm thông lễ chúng tôi đến đây là mâm trà rượu để kính chú quỳ và mâm ngũ quả rồng phụng tượng trưng cho niềm hạnh phúc vô biên. Và đây là mâm bánh bía đặc sản của miền quê. Yeah. Đây là mừng phẩm vật của sao kìa. Hôm nay Hội Nhà Trai chúng tôi đến đây trong cái thành phần gồm có chú Trung là chủ nhân của cuộc hôn lễ hôm nay. Đây là chị Tám, em bên vợ của chú Trung. Đây là chị Út, là em ruột của chị bên chú Trung. Dạ, đây là bên thằng gái, đây là bên mẹ của cô dâu, đây là gì mà đây là tiếng, còn đây là cô mời đại diện bên tới phần lễ nữ trang. Xin giới thiệu để bên Hội Nhà Gái rõ trong cái phần lễ nữ trang hôm nay sẽ có từng phần. Hội Nhà Trai sẽ tặng cô dâu là chiếc kiềng vàng 24, với dây chuyền vàng 24, một đôi bông tai nữ trang vàng 24, một chiếc lắc tay vàng 24, một chiếc nhẫn nữ trang vàng 24 và đôi nhẫn cưới vàng 18. Xin phép được gửi lời cảm ơn anh làm trai và tôi và bên làm gái đến nhận. Bằng lòng theo anh về quê kiều vàng mình đi trên đường đê nắng mai chan hòa cho gia đình mình thành xưa gia trong lối về nhịp cầu đông đưa chọn đời ai yêu em bằng anh đã bao lâu rồi anh rước em về chờ đợi anh kêu em mình ơi đường gập ghềnh cầu che khó đi có xa xôi em cũng đi theo chàng lòng bồi hồi chờ mấy năm mới mà nghe giải thay anh đưa em về như là anh biết con mẹ biết con sự người gái hỏi cho anh thăm mẹ thăm cô mà có gì đáng nói mà để tin như con của mẹ con không giàu con giữ thông tin với con như mẹ như vậy con phải đồng ý không? Bằng lòng theo anh đi về quê kiều vàng mình đi trên đường đê nắng mai chan hòa cho hai gia đình mình thành xuôi gia chung đường về nhịp cầu đông đưa theo tình anh trọn đời ai yêu em bằng anh đã bao lâu rồi anh rước em về chờ đợi anh yêu em mình ơi chín giờ
voi ngà, chín con gà, chín con ngựa có hồng mao. Xin lễ linh đình, 25 âm lịch này anh mang thêm quá trâu cao. Gặp mặt hai bác anh hỏi cưới, chờ đợi ý em muốn làm sao. Mấy năm yêu rồi giờ làm đám cưới sao, nay còn làm giàu. Vui sao mà vui, có anh bên đời mình. Ngày cày nâng sâu, chèo ghé, tối ta tình ta. Mơ chi nhà cao, gấm nhung lụa là nhà mình Bạc Liêu. Mơ đông đầy con chó, bằng lòng theo anh ấy về quê. Kiều giang mình đi trên đường đê, nắng mai chẳng qua cho hai gia đình mình thành xuôi gia trong đường về. Phần hồi nãy có bổ sung thêm cái tiền phụ tiệc trà trong cái ngày hôm nay. Cũng xin bên họ dạy gái nhận đi. Thôi giờ cũng là chuyện hai đại diện gia đình mẹ con. Chuyện hai đại diện gia đình làm đốt. Hội nhà gái thân mến, hội tập với nhà gái. Hôm nay đã được chọn cái ngày hết sức là tốt đẹp, kiết nhật lương thời. Nên hội nhà trai chúng tôi đến đây để trình lễ và phần rước dâu và thỉnh họ để về quê cùng vui với tiệc rượu chúng tôi ở quê hương Chợ Lách. Hình lòng mình ước cho năm thành đôi, giờ mình cùng tính mình thôi rồi.
mà tin em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát nghiêng bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát miên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Mưa.
vị trí nhà của chú Trung thì cũng đã biết sơ qua giới thiệu. Thì chúng ta sẽ làm cái nghi thức kính lễ gia tiên trong gia tộc họ nhà đây. Kính trình với bên này. Còn đang cay cay có hàng giữa mắt trai gái làm chắc phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên cái sông đám cưới thiệt to, đầu pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thấm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sợ nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau. Cầu tre chẳng ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe, em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la từ tình cảm lứa đôi mình. Em bỏ lại vùng vinh quen để trốn xa hoa, người vườn thắm đượm tình giờ gọi em là cô ba. Cô ba nón lá ô bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phùng xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi, mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngồi bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hòn hôn lại trở về. Chương trình với họ chị gái thân mến là phần thủ tục chúng ta đã nhập gia và nghi lễ gia tiên cũng xong, và kính mời quý vị chị gái bước đại sảnh để mình về phần nhận tiền chung vui gia đình. Mà ngó lại phía nào em cũng xinh, tương tư ngày đêm chín đợi mười chờ, cầu cho mà duyên tới hai đứa mình được thành đôi. Đường đời đâu có bao xa nên khó khăn ta cùng qua, miệt vườn do có xa xôi anh vẫn thương mình lỡ bên bồi. Kiều hồng xinh lễ sai thơ anh... Trong quá trình làm việc thì đôi bạn đã gặp gỡ, thế là tình yêu của họ đã đâm chồi nảy lộc. Đôi bạn Hùng Tính và Trang Võ đã quyết định cùng lèo lái con thuyền tình yêu đến bến bờ hạnh phúc. Và được sự cho phép và đồng ý của gia đình hai bên, hai bạn Hùng Tính và Trang Võ đã quyết định chọn ngày 5 tháng 8 năm 2023 nhằm ngày 19 tháng 6 năm Quý Mão làm ngày lễ kết hôn. Trước tiên xin thay mặt cho tất cả quý vị quý có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay, xin chúc cho đôi yêu nguyên vẹn trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Cũng không quên thay mặt cho gia đình cùng nhà sống nguyện bằng, chúc cho quý khách có mặt trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay được dồi dào sức khỏe, làm ăn phát tài và có một buổi tiệc thật là ngon miệng. Kính thưa quý vị khách quý, trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay, để mang lại một không khí thật ý nghĩa và vui tươi, gia đình có mời ban nhạc nguyện bằng đến để phục vụ quý khách. Vì thế quý khách nào yêu thích văn nghệ xin hãy mang lời ca tiếng hát của mình góp vui vào tiệc cưới ngày hôm nay bằng những bài hát hay và ý nghĩa. Sau đây chương trình văn nghệ mừng lễ tân hôn của Hùng Tính và Trang Võ xin được phép bắt đầu. Những trái thank you.
cầu che bước chung vui bao. Xanh năm nay xuống trời, anh năm nay hơi buồn, thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi ngày mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to thì có ra muốn thắm thì nghe xe mặn nồng, yêu thương lắm hơn mong chi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau thì để